Bạn có biết sinh vật nào không xương sống nhưng lại khiến các nhà khoa học đau đầu vì quá thông minh? Đó chính là bạch tuộc, một loài vật nhỏ bé nhưng nắm giữ nhiều kỷ lục đáng kinh ngạc trong tự nhiên. Kỷ lục 1, trí thông minh bậc nhất trong các loài không xương sống. Bạch tuộc có thể giải câu đố, mở nắp chai, ghi nhớ đường đi và học bằng cách quan sát. Kỷ lục 2, bậc thầy ngụy trang. Chỉ trong tích tắc, bạch tuộc có thể đổi màu, hoa văn và cả bề mặt da để hòa vào môi trường xung quanh. Kỷ lục 3, cơ thể mềm nhất nhưng linh hoạt nhất. Không có xương, bạch tuộc có thể chui lọt qua những khe hở cực nhỏ, miễn là vừa với chiếc mỏ của nó. Kỷ lục 4, hệ thần kinh độc đáo. Hơn một nửa số nơ đến do nằm ở các xúc tu, giúp môi cánh tay có thể hoạt động gần như độc lập. Bạch tuộc không chỉ là sinh vật biển, mà còn là minh chứng sống cho sự kỳ diệu của tiến hóa. Nhớ like và đăng ký kênh để xem nhiều video thú vị nữa nhé.